đề đã lui về và thậm chí có vào trong để bọn lót cùng với đồng đội. VAR sẽ được can thiệp để xem mọi thứ có vấn đề gì không, nhưng đã check over rồi, một bàn thắng hoàn toàn đồng đều. Lúc này thì Jude đã không còn bám sát Maguire như đầu nữa. Đó là khi mà PSG đã nhìn thấy được cơ hội của mình. Số là 1-1 và tỷ số sau hai trận lúc này là 4 bàn, trong khi vẫn còn nguyên một hiệp hai trước mắt, cộng với khoảng tầm hơn 5 phút cho trận đấu đầu tiên nữa. Cái áo sao đang được đẩy lên cao nhất trong trận đấu này rồi, và đây là lúc mà PSG họ muốn tin hơn vào mình giữa Ousmane Dembélé. Sức nóng của trận đấu đang tăng lên, và các lẫn tôi là phải giảm điều hòa nha. Bắt đầu nóng rồi. Còn hãy yêu lên ra nỗi lo lúc này là tôi mà không rõ là những bắt ghép thì bé mà mình đã làm đi qua để rồi trận này rút ra đến 2 trận vàng. Trọng tài đang với những vẻ rất nhiều khác của mình trong ngày hôm nay. Vấn đề đó cũng phải suy nghĩ nhiều đến VAR trong trận đấu như thế này thì nó là quá kỳ tài rồi. Lúc này thì Borussia Dortmund đã có bàn thắng được tỷ số lên 2-0 rồi. Janssen là người đã mang được bàn thắng được tỷ số lên 2-0 rồi, như này sẽ đến từ Đức. Mbappé, Đội bóng đã bị bỏ lại trong trận lượt đi và còn đang thắc mắc trong trận lượt về. Từ khoảnh khắc mà trọng tài